Xin chào các anh chị em, lại là em Trinh, kênh siêu thị nhà phố đây. Hiện tại là em Trinh đang có mặt tại trục đường Bế Văn Cấm, gần ngay kết nối với trục đường Lâm Văn Bền. Em Trinh muốn hôm nay thì em Trinh sẽ giới thiệu với các anh chị em mình một căn hộ dịch vụ cao cấp nằm ở hẻm 30 Lâm Văn Bền, ngay cạnh chung cư M1 Sài Gòn. Cách chung cư M1 Sài Gòn khoảng 100 m thôi. Căn hộ dịch vụ này hoàn toàn mới vừa xây hoàn thiện, kết cấu thì kiên cố, ngang 5 dài 12, một trệt 2 lầu, sân thượng trước sau. Hiện tại là đã hoàn thiện và trang trí full nội thất rồi. Dòng tiền đang khai thác là 7 căn hộ, 47 triệu trên một tháng. Thì chủ đang rất là thiện chí bán, đang giá chào là 7,6 tỷ. Nếu anh chị em cần quan tâm thì có thể liên hệ với em trên kênh siêu thị nhà phố để được xem trực tiếp nha. Bây giờ em Trinh xin mời các anh chị em mình cùng tham quan bên trong căn hộ có những gì nhé.